Tiểu Giang ơi, ra ăn cháo đi con. Con ngồi bên này. Con ăn từ từ thôi, cẩn thận nóng đấy. Bố, quà bố ạ. Đâu, để bố xem nào. Bây giờ con phải ăn, con múc ít một này thôi. Không là con phải thổi nhá. Con ăn đi. Đấy, con cứ làm như bố ấy. Thôi, con ngồi đấy ăn đi. Lát nữa ăn xong, bố đưa đi học nhé. Dạ vâng ạ. Con gái của bố ăn xong chưa? Thì con ra ngoài kia rửa tay đi. Bố vào lấy cặp, rồi cho con đi học nhé.
Đồng chí Thành này, đồng chí đã đi đi kiểm tra sau mưa lũ chưa? Với các cái điểm mà có nguy cơ sạt lở để phòng lũ. Các đồng chí là tôi đã đi kiểm tra rồi nhé. Hiện tại là đang có hai cây cầu thì nó hơi yếu một chút, với lại vậy tả ly thì nó vẫn còn ok, với cái đấy thì nó chưa có gì gọi là sạt lở được. Cái này, những cái vấn đề này đồng chí cần lưu tâm nhé, vì đây là mùa mưa bão ấy. Có hai cái cầu mà nó yếu ấy, khi nào mà có hiện tượng nước lũ thì đồng chí cắt người xuống để canh gác nhé. Với lại đồng chí rà soát cho tôi những nhà nào mà là nhà tạm ấy, có thể là gió bão lốc xoáy nó cuốn đi ấy, thì các đồng chí cũng nhà nào mà có nguy cơ như thế thì cần di rời thì cũng báo cáo lên trên để người ta sắp xếp. Và các đồng chí là cái đấy thì tôi đã nắm rõ rồi. Có một số nhà thì đã được phân người đi để giúp đỡ và tu sửa rồi. Với lại còn có hai hộ nữa thì hai hộ đấy cần phải đề bạt lên để giúp hai hộ đấy nữa. Hai cái hộ nhà quá yếu thế thì cậu cứ làm danh sách gửi cho tôi để tôi gửi lên cấp trên đề nghị người ta cấp thêm nguồn kinh phí xuống để giúp đỡ họ. Được rồi, thì tôi sẽ làm giấy để đề nghị lên cấp trên để giúp và tính chi phí để giúp hai hộ đấy. Cậu anh này, bây giờ chúng ta còn có một việc nữa là cần phải giải quyết ngay. Đó là hôm kia tôi có lên nhà anh Triệu Khương ấy, thì anh cũng có gặp hai đối tượng đến quấy rối anh Triệu Khương, thì tôi cũng mời anh Khương là hôm qua lên đây thì anh có khai báo là có đối tượng tên là Đoan thường xuyên hay đến để tranh giành quyền nuôi con với lại nhà anh Triệu Khương ấy, thì có lẽ là chúng ta sẽ phải xuống nhà anh Đoan để triệu tập anh Đoan lên đây để khai thác thêm một số thông tin cụ thể xem là tình sự việc nó như thế nào. Vì hộ anh Triệu Khương tôi cũng đã tìm hiểu rồi. Vợ anh đấy đã ly thân với anh đấy rồi và bỏ anh đấy đi. Bây giờ anh đấy phải nuôi con nữa. Theo tôi được biết thì vợ anh Triệu Khương bây giờ cũng đã bán hết đất rồi và đã chuyển sang sinh sống cùng anh Loan. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi xuống trực tiếp với anh Đoan, gặp anh Đoan. Được. Đây có phải nhà anh Đoan không chị? Đúng rồi, đồng chí ạ. Anh Đoan ơi! Anh Đoan! Anh Đoan ơi! Anh Đoan! Anh Đoan ơi! Báo cáo đồng chí là tôi thấy nhà anh đấy mở cửa nhưng mà vẫn chưa thấy ai thưa anh ạ. Không biết là giờ này anh ta đi đâu nhỉ? Tôi cũng không rõ. Thôi đồng chí cứ ngồi xuống đây đi, chúng ta đợi một lát xem tí nữa có ai về không. Nhỉ, không biết tại sao công an lại đến nhà mình nhỉ? Không biết hai đồng chí công an này đến đây làm gì nhỉ? Vợ mình không biết đi đâu. Không, ở nhà.
biết có phải là đến vì cái việc cũng nọ không nhỉ? Không biết đến đây làm gì nhỉ? Hay là mình cứ đi ra? Bây giờ không ra thì không được. Thôi, hay bây giờ mình cứ đi ra. Chắc cũng không có chuyện gì đâu. Để tôi gọi một anh. Anh Loan ơi! Anh Loan ơi! Em chào anh cán bộ ạ. Chào em. Đây cán bộ đến đây vẫn chào anh. Anh sẽ cẩn thận. Em mời hai cán bộ uống nước ạ. Tôi xin. Anh Đoan này, tôi có một vài vấn đề cần trao đổi với anh. Dạ, có vấn đề gì thì cán bộ cứ nói đi ạ. Anh Đoan này, tôi được người dân người ta trình báo ấy là anh liên quan đến một vụ gây rối trật tự an ninh tại nhà anh Triệu Khương. Bây giờ anh có thể sắp xếp thời gian để lên trên cơ quan làm việc với chúng tôi được không? Vâng, bây giờ em có thể đi cùng anh được. Tốt, vậy thì chúng ta đi luôn thôi.
dẹp khu vực này để làm vườn rau ở đây. Tranh thủ lúc còn sớm, bây giờ mình sẽ đi thu hoạch. Mời anh vào đây. Đây mời anh uống nước. Anh xin. Anh ghi văn bản. Đồng chí Thành này, đồng chí ghi chi tiết những lời của anh Đoan nói ra vào biên bản của chúng tôi nhé. Anh Đoan này, như chuyện lúc nãy đã nói ở trên nhà anh ấy, thì anh cho tôi biết là anh đã bao nhiêu lần lên quấy rối gia đình nhà anh Triệu Khương rồi? Báo cáo cán bộ là tôi có lên nhà Triệu Khương 2 lần để đón Tiểu Giang về, bởi vì vợ tôi rất là nhớ con bé. Vậy ngoài việc đến để đón con gái của vợ anh về thì anh có xích mích gì với anh Triệu Khương không? Báo cán bộ là tôi không có xích mích gì với anh Triệu Khương. Tôi có mấy lần lên đấy đón con bé Tiểu Giang về, bởi vì vợ tôi nhớ con của cô ấy. Vậy anh cho tôi biết, thế cách đây 2 hôm anh dẫn người đến nhà anh Triệu Khương để làm gì? Báo cáo cán bộ là cũng như một lần nữa. Đấy tôi có rủ thêm một người bạn nữa lên đấy để đón con bé về thôi, chưa làm gì nữa. Vậy anh có biết làm như thế là tội gây rối không? Hành vi của các anh là đang là tội gây rối trật tự đấy.
Dạ là thưa cán bộ, là tôi cũng không nghĩ là cái sự việc nó lại nghiêm trọng đến như vậy. Anh Đoan này, bây giờ để tôi nói anh biết nhá, cái hành vi của anh dẫn người lên nhà anh Triệu Khương ấy để gây rối an ninh trật tự ấy, thì nguyên cái tội này tôi có thể bắt giam anh ngay lập tức, nhưng mà tôi thấy việc nó chưa có gì là quá, vẫn có thể châm trước cho anh được. Theo như lời anh nói ấy, là anh đến nhà anh Triệu Khương 2 lần, nhưng mà anh Khương ấy, anh có hôm qua anh có lên đây viết bản tường trình thì anh Khương anh bảo là anh đã rất nhiều lần lên đấy để quấy rối gia đình nhà anh Triệu Khương. Vậy anh hãy giải thích rõ về vấn đề này cho tôi. Dạ thưa anh, là tôi làm như thế thì cũng là vì vợ của tôi là nhớ con bé quá thôi ạ. Sự việc này ấy, thì tôi có thể linh động cho anh, không truy cứu trách nhiệm hình sự với anh lần này, nhưng mà anh phải cam kết với tôi rằng không nên quấy rối gia đình nhà anh Khương thêm một lần nào nữa. Nếu anh có tái phạm, tôi bắt buộc phải dùng pháp luật để xử lý anh theo đúng pháp luật của nhà nước. Dạ vâng ạ, tôi biết lỗi của tôi rồi. Lần sau tôi sẽ rút kinh nghiệm và không tái phạm nữa. Được rồi, bây giờ anh có thể về. Vâng ạ, em cảm ơn. Xin chào anh. Đồng chí Thành này, tôi cần đồng chí lưu ý đến chỗ anh Đoan này, để ý đến anh Khương xem là anh Đoan này còn tái phạm việc này hay không nhé. Được rồi, để tôi sẽ bố trí một việc này. Mà đồng chí xem khoa học tôi đây ngon thật đấy, mình sẽ hái một ít rồi mang ra trước bán.
đang đâu ấy? Đi ra quán nước ngồi uống nước tí nhở? Mày ra quán nước ấy, tao đang ngồi ở ngoài quán nước đây rồi. Ra luôn đi nha. Ờ, ờ. Chủ quán này, cho em ly cà phê nhở? Mày ngồi đây chờ tao lâu chưa? Thì tao vừa mới đến lúc thôi. Mày uống nước gì? Tao gọi. Uống nước gì cũng được. Anh ơi cho em luôn nữa anh ơi. Vâng, anh chờ em một tí. Tao hôm nọ vừa bị công an gọi lên triệu tập đấy. Vì cái chuyện hôm nọ tao mày lên nhà Triệu Khương. Thế à? Thế bọn nó có nói gì với tao không? Không, công an thì cũng không hỏi gì về mày đâu, mà tao cũng không khai gì. Thế thằng kia nó báo công an à? Hình như là thế. À, thế thằng này nó có sự đề phòng này. Nó làm tao hơi khó chịu đấy. Chắc hôm nào tao cho nó một trận cũng được. Tao cũng thấy khó chịu với thằng này lắm rồi. Nhưng mà tao đang trong tầm ngắm của công an, nên là tao cũng không dám làm gì manh động. Nếu mà tao mà quấy rối thêm lần nữa ấy, công an sẽ không để tao yên đâu. Đã cảnh báo tao rồi. Thôi rồi, mày cứ để đấy tao tính. Chứ thằng này tao cũng không thể bỏ qua cho nó đâu. Mà mày cứ yên tâm ấy. Tao sẽ tìm đủ mọi cách để lấy lại đứa con cho mày. Tao sẽ không bỏ qua chuyện này đâu. Về cái việc mà nó khai báo tao với công an ấy. Nhưng mà mày nên nhớ này, mày hành động ấy, mày cũng phải báo tao một câu. Được rồi, mày yên tâm đi. Riêng thằng này ấy, nó thích động đến tao, tao không để cho nó yên đâu. Mà mày cũng biết tính tao đấy. Thế tôi nghĩ là mình phải tính kỹ. Bởi vì bây giờ công an nó đang soi chúng ta. Uống nước đi. Cháu ăn gì đấy? Em mình dựa. Cô ơi, cháu vừa bán hàng ở đây nhờ một chút nhé. Đây bán đi được. Vâng. Cô mua ở gì ạ? Cô bán nào đấy? Đâu mà chủ quán thì tao mua cái này. Phải đây tí người mua bày con. Anh thì giờ lại tốt lên kìa. Sao bỏ nó rồi?
Đây này không phải. Đây này đấy. Ôi mày đi ra cho cuộc sống này. Cực giật để chịu nhất người ta. Đây, đấy. Ở dưới này nó không quay. Nhưng mà ổn đấy. Nó ngon nó của em có chút không? Nó ngon mà. Mồm nói bảo ngọt nhưng mà không biết là mình về ăn có ngọt không. Máy quay lên. Hết rồi. Bây giờ có một ít này, mình sẽ mang về để làm chả ổi cho con gái mình uống. Biết anh Đoan anh đi đâu mà vừa ra ngoài kia một lúc mà anh đi đâu xong anh bảo mình không biết anh đi đâu, lúc bao giờ về thì mình để thử gọi cho anh rồi xem. Anh đi đâu về đấy? Anh làm sao đấy? Sao em trông anh có vẻ khó chịu đấy? Anh vừa lên đồn công an về đấy. Thế anh lên đồn công an làm gì? Anh có việc gì mà anh lại lên đấy? Em đi mà hỏi thằng chồng cũ của em ấy. Anh sao anh lại có với em? Em với chồng cũ bây giờ còn liên quan gì đến nữa đâu? Nhưng mà chuyện này liên quan đến nó và em. Nhưng mà em có làm gì đâu, tự nhiên anh về anh lại có với em như thế. Hôm nay anh bị công an gọi lên vì thằng chồng cũ của em nó cũng báo cáo.
Thì cái việc hôm nọ anh lên đòi đón Tiểu Giang về ấy. Ừ. Thế à? Thì em cũng có biết đâu. Anh là về anh lại cáu với em. Thế công an nó hỏi như nào về anh? Anh xin lỗi em. Cái chuyện này anh tức quá nên anh cáu với em thế thôi. Còn về cái chuyện mà giành quyền nuôi con ấy thì nó cũng đã trình báo lên công an rồi. Vậy là hắn ta đã báo lên cơ quan công an. Vậy để tí em lên trên nhà xem là thái độ ta thế nào. Cơ quan công an ấy họ đã cảnh báo anh rồi. Anh không được phép lên quấy rối hai bố con nó nữa. Alo. Mày ngồi đấy chờ tao. Tao ra luôn bây giờ đấy. Mày ngồi đấy chờ tao tí nhá. Tao ra đấy luôn đấy. Mà anh đi đâu vậy? Anh đi có tí việc. Em ở nhà nhé. Sao nhỉ? Bây giờ mình phải lên nhà Tiểu Giang xem thế nào. Cô đến đây làm gì đấy? Tại sao anh lại đi báo công an để công an gọi anh Đoan đi? Thế cô không biết chuyện gì mà chồng cô đã đối xử với bố con tôi à? Vậy anh Đoan anh ấy đã làm gì mà sao anh lại làm như thế với anh Đoan? Chồng mới của cô ấy đã rất nhiều lần lên đây quấy rối hai bố con tôi và làm con bé rất là sợ. Hôm vừa rồi đây còn dẫn cả xã hội đen lên đây nữa. Anh nói gì cơ? Anh Đoan gọi cả xã hội đen lên đây á? Nhưng mà anh ấy chỉ đòi lại quyền nuôi con cho tôi mà. Anh ấy có làm gì sai đâu. Hắn ta không có quyền hành gì cả. Chỉ có tôi là bố của Tiểu Giang thôi. Còn nếu cô muốn lên thăm con ấy thì tự cô đi mà lên, đừng có nhờ vả ai cả. Làm sao anh có thể nói như thế được? Tôi là mẹ của con bé, mà anh Đoan là chồng của tôi. Mà sao anh lại cấm quyền tôi đón Tiểu Giang về nhà? Tôi cũng có thể đón Tiểu Giang về nhà chứ. Cô còn nói à? Cô thử nghĩ lại xem cô đã đối xử với con bé như thế nào. Dù sao thì tôi cũng là mẹ của con bé cả. Anh có quyền gì mà cấm tôi? Việc của cô lên đây thăm con tôi không cấm cả. Nhưng chồng của cô đã rất nhiều lần lên đây quấy rối tôi. Tôi đã cảnh báo rồi nhưng anh ta không nghe. Còn dẫn cả người lên đây đe dọa tôi nữa. Làm cho con bé rất là sợ hãi. Còn cô là mẹ của con bé. Nhưng mà cô không bao giờ để ý đến nó mà quan tâm đến cảm xúc của nó cả. Anh nói thế mà cũng nghe được à? Thế thời gian anh đi nghĩa vụ thì ai chăm sóc con bé? Thế cô thử nghĩ đi. Cô đã làm gì được cho con bé? Liệu có nghĩ đến cảm xúc của nó không? Thôi cô đi về đi. Đừng làm phiền tôi nữa. Sẽ không bao giờ tôi nhường quyền nuôi Tiểu Giang cho hai người đâu.
đến giờ đi đón Tiểu Giang rồi. Mình phải đi đón Tiểu Giang đã.